Pourquoi? Why? Tại sao các bạn dùng yo? Disclaimer. Trong video này, mình sẽ phàn nàn một chút nhưng không có nghĩa là mình không thích tiếng Việt. Nếu không thích, mình sẽ không học ngôn ngữ này. Cảm ơn các bạn và mình hy vọng các bạn sẽ thích video này. Salut! Hôm nay mình sẽ nói về ngôn ngữ tiếng Việt hoặc cái gì mình cảm thấy rất khó khi học tiếng Việt. Như các bạn biết, mình là người Pháp, cho nên khó khăn lớn nhất của tiếng Việt là cái bạn biến động yo. Indeed, những ngôn ngữ như tiếng Pháp hoặc tiếng Anh không có yo, cho nên mình đã không bao giờ học phân biệt yo. Điều đó rất phiền phức bởi vì nếu mình không nghe tốt, mình sẽ không thể nói tốt. Bằng chung là mình để phụ đề để cho phép các bạn hiểu mình. Có hai loại yo đặc biệt mình cảm thấy rất khó. Cái này và cái kia. Mình gọi chung question mark và wave. Mình không thể phân biệt chung. Example. Củ cũ. Nearly. Example. Củ cũ. Impossible. Không thể. Ok, với sự luyện tập, mình sẽ tốt hơn và một ngày mình có thể phân biệt yo. Nhưng mình chỉ hy vọng mình sẽ không phải viết một sai như cũ, không có chấm. Mình biết. By the way, làm sao các bạn có thể hiểu bài hát? Bởi vì yo và melody dài điệu phải thay đổi nghĩa. Dù sao, yo rất phức tạp. Thời gian cho giải thoại. Các bạn biết người Việt đã từng viết với chủ tương hình cho đến khi chủ cái xuất hiện. Sự thay đổi bắt đầu bởi vì một người đàn ông là ai? Một người Pháp tên Alexandre de Rhodes. Đúng rồi, một người Pháp như mình. Tuyệt vời! Yes and no. Đầu tiên, chủ cái này không có chữ F, cho nên mình không thể viết tên của mình. Và sự thật là nếu mình có thể nói với ông de Rhodes, mình sẽ nói: Mec, pourquoi t'as pas fait quelque chose pour les tons? Bạn Nick là: anh ơi, tại sao anh không làm yo đơn giản hơn? Alright, mình hứa bây giờ mình sẽ dùng nói về yo. Có một điều bất thường trong tiếng Việt. Một từ các bạn không có cụ thể hơn, một từ phải thay đổi theo hoàn cảnh. Mình phải sẽ nói từ này bằng tiếng Pháp và tiếng Anh, cho nên các bạn sẽ hiểu. Oui, yes. Các bạn không có bản dịch cho từ nhỏ này. Như một người Pháp, oui, thật basic, căn bản. Oui, thật căn bản. Cho nên mình cảm thấy rất bất thường không có yes trong ngôn ngữ ngoài. Điều đó mang đến một câu hỏi cho các bạn. Còn các bạn không cảm thấy bất thường khi biết có một từ như yes trong ngôn ngữ ngoài. Các bạn không nghĩ nó rất tiện lợi. Trả lời trong comments, trong bình luận, bởi vì mình rất tò mò. Nói về hoàn cảnh khác, bây giờ là thời gian mình phải nói về một câu đố rất lớn của tiếng Việt. Đại từ nhãn xương. Có lẽ các bạn nghĩ mình luôn phản nàn đây là một tính cách của người Pháp. Nhưng một gái đã nghĩ thay đổi đại từ nhãn xương khi nói với người khác là một ý tưởng tốt. Còn đàn ông hoặc phụ nữ này rất crazy, rất điên. Ok, mình biết
mình biết trong tiếng Pháp. Chúng tôi phải phân biệt male và female, dùng yük và dùng cái, và chúng tôi thay đổi tính từ nếu nó là dùng yük hoặc dùng cái. Mình đồng ý điều đó không đồng tình. Nhưng dùng đức, dùng cái đây chỉ là hai trường hợp đại trừ nhân xưng của tiếng Việt. Các bạn phải biết tôi, tao, ta, tớ, mình, bạn, cô, mấy, anh, chị, em, ông, bà, cô, bố, mẹ, con, bác, chú, dì, chú, and I'm sure there are way more. Mình thật sự mà tiếng Việt chỉ dùng anh, chị và em. At least nói như vậy, mình nghĩ có một lợi thế: sự tôn trọng. Các bạn nói với nhau từ bậc, cho nên mình cảm thấy nó rất tốt, bởi vì xã hội hiện đại của chúng tôi đã mất sự tôn trọng, đặc biệt ở những quốc gia như Pháp. Sadly, thật đáng buồn. Voilà, đây là điều đầu tiên. Mình cảm thấy rất khó khi học tiếng Việt có nhiều hơn như giống và classifiers, nhưng mình sẽ nói về điều đó sau trong video khác. Rất cảm ơn các bạn xem video này. Mình hy vọng các bạn thích nó. Subscribe, like, share, comment. Meanwhile, giữ gìn sức khỏe. Mình là François. À plus.